Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Từ những ngày đầu lên sóng cho đến thời điểm hiện tại của Black Clover, cha mẹ của Asta là câu hỏi cực kỳ lớn khiến chúng ta phải nhiều lần ngồi suy ngẫm. Rất nhiều giả thuyết đã được Anime Wiki đặt ra trong suốt hơn một năm qua về hai vị song thân phụ mẫu bí ẩn của não cơ. Giờ đây khi mẹ Asta xuất hiện thì sự tò mò về người cha bí ẩn của cậu ngày càng lớn hơn khi cực kỳ éo le. Lysita sở hữu khả năng hút sức mạnh phép thuật và sinh lực của tất cả sự sống ở gần cô. Cũng chính vì điều đó rất nhiều anh em đã inbox cho tớ và hỏi về người cha của Asta, một người đàn ông chuẩn men đủ dũng cảm và bản lĩnh ngủ một đêm thành ngủ ngàn thu để sản xuất ra Asta. Ok, ngày hôm nay tớ sẽ bới móc mổ xẻ về bí ẩn đó, đồng thời cũng sẽ trả lời câu hỏi về nguồn gốc thực sự của Libe là từ đâu nhé anh em. Ngoài ra nếu anh em nào có nhu cầu mua phụ kiện điện thoại như tai nghe, ốp lưng, cáp sạc các thứ, đừng quên ghé qua ủng hộ shop phụ kiện điện thoại của Anime Wiki, bảo hành từ 6 tháng đến 1 năm, giá cước học sinh nhưng chất lượng thì bao phụ huynh đó nhé. Link shop ở phần bình luận và mô tả đó nha anh em. Ở những tập đầu tiên của Black Clover cho đến thời điểm hiện tại, chúng ta đều đã nhận ra một điều, đó là Tabata đang làm mọi cách để xây dựng quá trình leo rank của Asta như một người bình thường, không còn ông cháu cha, không quan hệ sâu và rộng, tất cả chỉ là khổ luyện và vượt qua giới hạn để giành chiến thắng. Thậm chí ngay trong màn thu phục cậu Vĩ, ý nhầm màn thu phục ác ma của Asta, dù đã mất đi một cánh tay nhưng Asta vẫn xuất sắc giành chiến thắng bằng chính năng lực thực sự của mình, chứ không hề vay mượn từ Haki nhân vật chính. Ở chương 268, Lysita từng nói rằng Libe miễn nhiễm với khả năng hút mana của cô vì cậu nhóc không có mana, và không bị hút đi sự sống rất có thể là vì cậu là một ác ma. Cũng từ đó thêm một lần nữa giả thuyết cha của Asta là một ác ma được khẳng định. Tuy nhiên khi phân tích kỹ hơn một chút, chúng ta sẽ nhận ra dường như không phải như vậy. Đầu tiên trong câu nói trên, Lysita chỉ ngờ vực rằng có thể vì Libe là một ác ma nên không bị hút đi sự sống. Nếu thực sự cha của Asta cũng là một ác ma thì rõ ràng người phụ nữ này sẽ khẳng định chắc nịch, chứ không ngờ vực như thế. Điểm thứ hai khiến chúng ta chắc chắn cha của Asta không phải là ác ma, đó là tại trận chiến ở khu rừng phù thủy. Trong quá trình trị thương cho Asta, nữ hoàng phù thủy đã tiện tay kiểm soát luôn dòng máu trong người cậu. Đó cũng là cách để bà ta tìm hiểu xem lý do vì sao Asta có thể sử dụng được triệt quỷ kiếm, để rồi sau đó bỏ qua màn chém giết làm fan rớt tim. Thì thứ khiến chúng ta chú ý là kết luận của nữ hoàng này, rằng Asta chỉ đơn thuần là một sản phẩm lỗi, một cơ thể không có mana, và chính điều đó đã khiến cậu trở nên đặc biệt. Rõ ràng nếu trong người Asta có một nửa dòng máu của ác ma, Queen chắc chắn sẽ biết được. Bên cạnh đó, trong hồi ức của Libe, chúng ta được thấy ngôi nhà của Lysita trông khá tiện nghi. Người phụ nữ này cũng rất đảm đang, biết nấu ăn và chăm sóc người khác. Dù là người tách biệt với xã hội nhưng Lysita không hề tụt hậu so với cuộc sống của một người dân bình thường. Đây là điều rất đáng chú ý, bởi với những ai phải sống cô độc từ nhỏ, họ sẽ thiếu hụt rất nhiều trong kiến thức, trong các khái niệm xã hội, thậm chí là có thể không biết cả nói chuyện. Có thể thấy rõ vấn đề đó với Henry, khi vì sống một mình quá lâu, việc cậu nói chuyện trôi chảy được với người khác đã là một vấn đề rồi. Cơ thể của Lysita có thể hút sinh lực và ma lực của tất cả sự sống một cách tự động. Nó cũng giống với năng lực của Henry, và rất có thể Lysita đã bị một ác ma nguyền rủa. Cùng thời điểm Lysita bỏ lại Asta ở nhà thờ cũng là lúc Megicula đang bành trướng và có một trận chiến máu lửa với Asia. Thế nên không loại trừ khả năng là Lysita đã bị Megicula nguyền rủa, khiến cô không thể ở gần bất cứ người thân nào, nên đã đành phải rời xa chồng con của mình. Thế nên nếu liên kết những điều trên với mục tiêu ban đầu của Tabata là xây dựng Asta như một người từ đáy của xã hội để vươn lên ngôi vị cao nhất của một vương quốc, thậm chí là cả một lục địa, thì rõ ràng cha của Asta không cần là một người đàn ông quá đặc biệt. Black Clover là câu chuyện được xây dựng rất chặt chẽ trong sự di truyền huyết thống, đặc biệt là ở tiềm năng chiến đấu. Đó cũng chính là thứ khiến nạn phân biệt giai cấp của Clover ngày càng trở nên nặng nề. Quý tộc và hoàng tộc sinh ra đã có lượng mana to lớn, cộng thêm tiềm năng chiến đấu vô cùng mạnh mẽ. Chúng ta có thể thấy như Leopold hay Noel, quá trình phát triển của họ ngày càng nở rộ giống như những người anh của mình. Phong cách chiến đấu thường thấy của Asta là thiên về thể lực, kiếm thuật và những tình huống xử lý cực kỳ thông minh trong trận chiến, giống như combo thần thánh ở trận hạ gục người thú Veto. Dù biết rằng Asta đến với kiếm thuật là vì sự ảnh hưởng lớn từ Yami, cũng như nếu một người không có ma pháp mà không xài kiếm để đâm thuê chém mướn trong cái thế giới phép thuật thì lấy cái gì mà đánh nhau, nhưng không thể phủ nhận não cơ là một người cực kỳ có năng khiếu trong kiếm thuật. Trên thực tế, Asta chỉ có một người thầy chính thống là Fangel từ Kim Cương Quốc, nhưng kiếm thuật của cậu là sự kết hợp những gì tinh tế từ Yami, Lich vân vân, những đồng đội, những đối thủ cậu từng giao chiến. Đó là một khả năng không phải người thường nào cũng làm được. Ngoài ra, trong trận chiến với Patry ở hang động trên núi tuyết,
Asta đã có thể học được ki từ Yami trong một nốt nhạc. Cứ như thể đó vốn dĩ là thứ thuộc về cậu vậy. Chúng ta chưa được chứng kiến năng lực chiến đấu của Lysithea, nhưng dựa vào cách cô ấy phản kháng với Lucifer, có thể thấy ngoài sự dũng cảm thì người phụ nữ này hoàn toàn không có khả năng chiến đấu. Thế nên năng khiếu kiếm thuật, khả năng nắm bắt ki trong một nốt nhạc của Asta rất có thể được di truyền từ cha của cậu, một kiếm sĩ và cũng đến từ Hino quốc, quê hương của Katana. Vanica là một người theo đuổi đường lối chiến tranh, tức là ở đâu có kẻ mạnh, cô ta sẽ tìm cách để chiến đấu với người đó. Nếu từ chối, Vanica sẵn sàng dùng thủ đoạn buộc họ phải khô máu đến cùng. Acer trong quá khứ và Noel ở hiện tại chính là ví dụ điển hình cho điều này. Thế nên không khó hiểu khi Vi muốn ép cha Asta phải chiến đấu với mình, bộ đôi Vanny Maggie đã đặt lời nguyền lên Lysithea. Cũng chính vì thế tình trạng sống chết của ông ấy như thế nào rõ ràng vẫn cần Magicula tiết lộ trong phần còn lại của Aspai. Ở chương 281 trong câu chuyện Chiến Non kể cho chúng ta thì chính lòng thù hận của con người kết hợp cùng sức mạnh từ âm giới đã tạo ra ác ma. Và khi cánh cổng Killerford được mở, chúng ta đã được chứng kiến hàng trăm hàng ngàn ác ma từ hạ cấp đến cao cấp. Đáng chú ý là chúng đều mang trong mình hình dạng dị hợm và xấu xa, cá mập, bạch tuộc, sư tử, đại bàng vân vân, cho đến những ác ma có cấu tạo cơ thể tương tự như con người. Điều đó có nghĩa là tương ứng với những hận thù khác nhau của loài người sẽ tạo ra những ác ma khác nhau. Ví dụ khi nhân loại căm thù muôn thú thì sẽ có những ác ma mang hình dạng các thú vật xuất hiện. Hay khi con người mang nỗi căm thù với biển cả thì tương ứng sẽ là những ác ma mang hình dạng các sinh vật biển. Minh Phủ là thế giới nơi ác ma từ khi sinh ra đã được phân định rõ ràng cấp bậc và không thể thay đổi điều đó trong suốt cuộc đời của chúng. Thế nên rất có thể ác ma càng cao cấp càng mạnh mẽ thì nỗi hận thù tạo nên chúng càng lớn và càng sâu đậm. Quá khứ của Libe được tiết lộ cụ thể ở chương 268, nhưng danh tính thực sự của cậu thì vẫn chưa được nhắc đến. Có thể thấy Libe tượng trưng cho một Asta phiên bản Minh Phủ, nhưng đau thương và khổ cực hơn rất nhiều. Hai người họ như một cặp anh em sinh đôi, đều là những kẻ ở dưới tận đáy sâu của xã hội và đều nuôi dưỡng một ước mơ tưởng chừng là ảo vọng. Và với cách xây dựng câu chuyện một cách hết sức logic, Tabata đã gắn kết ba cái tên Libe, Asta và Lysithea với nhau vô cùng chặt chẽ. Cũng từ đó tôi có một kết luận cực kỳ hấp dẫn liên quan đến nguồn gốc thực sự của Libe. Như anh em được biết, từ khi sinh ra Libe đã không có ma pháp, nhưng sau khi bị Lysithea phong ấn trong sách phép, trải qua gần 16 năm trời nuôi dưỡng hận thù với toàn bộ ác ma trên thế giới, thanh niên này đã thức tỉnh được triệt ma pháp. Bản chất của điều đó vẫn chưa được tiết lộ, có thể vì ở trong cuốn sách phép quá lâu khiến Libe dần hấp thụ được tinh hoa của cuốn sách để rồi thức tỉnh được triệt ma pháp. Nhưng logic của anime shonen vốn thường là khi một người nào đó rơi vào căm thù tột độ thì sẽ thức tỉnh được tiềm năng thực sự của bản thân. Nó cũng giống như cách mà Vanessa có được né tránh định mệnh hay Gray có được khả năng tái tạo tế bào. Thế nên tớ nghĩ rằng triệt ma pháp vốn dĩ là năng lực thuộc về Libe, cậu chỉ đơn thuần là đánh thức được nó mà thôi. Và cũng trong chương 268, trong khoảnh khắc Libe bị Lucifer khống chế, có thể thấy nỗi đau quá khứ của Lysithea lớn đến mức cô sẵn sàng hy sinh tính mạng để không mất đi đứa con của mình thêm một lần nữa. Đó là nỗi hối hận, niềm căm thù bản thân, căm thù thứ năng lực hút đi mana và sự sống của Lysithea. Và rất có thể chính nỗi hận thù đó đã tạo ra Libe, một ác ma sở hữu sức mạnh tương tự như Lysithea trước đây. Và video của tớ xin được kết thúc ở đây. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Hy vọng những phân tích và giả thuyết trên sẽ giúp anh em hiểu thêm về câu chuyện của mình. Còn bây giờ xin cảm ơn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.